Số là cháu tôi nó ra đời thì nó phải có một cái tên để theo nó suốt cuộc đời, để cho cuộc đời nó nở mày nở mặt với người ta. Chính xác. Ông bà già cha đã dạy, bà nội cha tôi đã dạy rõ ràng. Đó, bà nội cho mi dạ rồi, bà nội cha. Bà nói cha gì kỳ vậy? Hả? Thì là tổ tiên tôi dạy đó, là bà nội cha tôi dạy đó. Đó, bà nội cha mi đó. Sao ông nói như ông chửi tôi vậy? Tôi nói cho bình thường, sao qua cái miệng ông như ông chửi tôi vậy? Đâu có, ta nói là bà nội cha mi. Ông nói cái khác coi, ông nói này nghe như chửi à. Thôi nói chân mà nói gần thôi. Nó gần đi mới thế. Nói là bà mẹ ông này chỉ ông đó. Cái này mới giống chửi nè.